Xin chào mọi người, lại là Mr. Auto, kênh đổi xe uy tín tại Đông Hùng. Mình em hoàn tuyến ra trước tay phải. Cổ chéo cái gì đấy? Đây, đứng đây nhìn thấy mà to. Bắt đầu ngoài lộ. Vừa kèo xong và đang sấy kèo khô. Đấy, sau khi hàn xong thì cơ bản là sẽ không nhìn thấy nhá. Cái này cái mắt trông nó dạng hơi nhiều nên là điện được khoảng tầm 80% thôi mọi người nhé. Ý nó thay đôi gạt như cái bên này nó đang thay sai nó bị rách ấy. Đó, anh ấy thay gạt nào mới thay. Hoàn thành xong mọi người nhé. Mọi người có nhu cầu hàn kính, đánh bóng kính, xóa xước kính đến Mr. Auto, số 25 đường Đồng Tâm, phường Chính Phú Thịnh, thị trấn Đông Hùng, huyện Đông Hùng, tỉnh Phú Thọ mọi người nhé. Hoặc mọi người có thể liên hệ số điện thoại 0988 110 289. Cảm ơn mọi người xem video. Mọi người thấy video này chúng tôi một like xem. Cái tiền là tính nó cái tiền để ra luôn. Cho sang cái kia chung bơm. Được. Xong chung bơm xe ra đấy nhé. Gạt mưa gần tay. Đợi em tí. Có chưa đủ. Được. Ở ngoài nó ấy, ở ngoài nó